Hi, welcome back to the Wheel of Life retreat, online retreat. Kind of cool, right? And I'm very pleased to have Joe Xiaoping, Allison helping me to translate. Thank you for coming. Chào mừng các bạn quay trở lại với khóa tu bánh xe luân hồi, khóa tu trực tuyến thật là tuyệt vời đúng không? Và tôi rất vui khi có Allison hỗ trợ tôi phiên dịch. Cảm ơn bạn đã đến đây. And again, thank you and Allison thank you and Stanley for helping me for so many years. Yeah, I'm very grateful. Và một lần nữa xin cảm ơn Stanley vì đã giúp đỡ tôi trong suốt nhiều năm qua. Tôi thật sự rất biết ơn. So we're on, this is going to be online session number 2, segment 2. Vì vậy chúng ta sẽ vào, đây sẽ là phần trực tuyến số 2, phần 2. And today we're going to do a meditation together. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thiền. There's a special way to prepare for a meditation. Có một cách đặc biệt để chuẩn bị cho một thời thiền. In Tibetan, it's called Yenlag Dunpa. Ở trong tiếng Tây Tạng, nó được gọi là Yenla Dunpa. And these are 7 different steps to prepare properly for a meditation. Và đây là 7 bước khác nhau để chuẩn bị đúng đắn cho một buổi thiền. And I know a lot of you have heard them before. Và tôi biết là rất nhiều bạn đã từng nghe về chúng trước đây. And of course, I've been teaching them for 10 years during these Lam Rim teachings. Và đương nhiên là tôi đã dạy chúng trong 10 năm xuyên suốt những bài giảng Lam Rim này. But my hope is that, and by the way, I'd like to thank the ACI Executive Director Tim Lowenhau. Nhưng tôi hy vọng là điều đó. Và nhân thể đây tôi muốn cảm ơn giám đốc điều hành của ACI, Tim Lowenhau. Yeah, and I'm very grateful that he's really organized this online retreat. Và tôi rất biết ơn vì anh ấy đã thực sự đã tổ chức khóa tu trực tuyến này. Among all the other things he does. Trong số tất cả các việc khác anh ấy làm. And I was kind of excited to do the retreat because I think many more people will be able to enjoy that they don't have to travel somewhere and spend a lot of money. Tôi đã rất hào hứng khi thực hiện khóa tu này vì tôi nghĩ có nhiều người hơn nữa sẽ có thể tận hưởng mà họ không phải di chuyển đến một nơi nào đó và phải tốn nhiều tiền. So I feel like a lot of people who haven't been able to come to the Lam Rim retreats in the last 10 years will be able to attend this one. Vì thế tôi cảm thấy giống như rất nhiều người không có khả năng tới những khóa tu Lam Rim trong suốt 10 năm qua sẽ có thể tham dự khóa tu này. And so I think it's good for all of us if we can just review these preliminaries to a meditation. Vì vậy tôi nghĩ nó sẽ tốt cho tất cả chúng ta nếu chúng ta có thể ôn tập lại những điều mở đầu này đối với một thời thiền. And so I apologize if you heard these 7 steps before. Và tôi xin lỗi nếu các bạn đã từng nghe về 7 bước này trước đây. But I think they're extremely important and I myself do them almost every day. Nhưng tôi nghĩ nó cực kỳ quan trọng và bản thân tôi vẫn thực hiện chúng hầu như hàng ngày. I like to say that you know, you can't run a race in the Olympics if you don't warm up first. Tôi thích nói rằng các bạn biết đấy, các bạn không thể chạy một cuộc đua trong Thế vận hội nếu các bạn không khởi động trước. And I think it's easier to warm up your body than it is to warm up your mind. Và tôi nghĩ sẽ dễ dàng làm ấm cơ thể của các bạn hơn là làm ấm tâm trí của các bạn. When I was young and I was first learning to drive a car, khi tôi còn trẻ và lần đầu tiên tôi học lái xe hơi, which Allison promised to learn this year. Allison đã hứa là sẽ học lái xe trong năm nay rồi. I remember the teacher told us, first thing the teacher told us. Tôi nhớ giáo viên đã nói với chúng tôi, điều đầu tiên giáo viên đã dạy chúng tôi là when you get in your car, khi các bạn bước vào trong xe, start the car, hãy khởi động chiếc xe. And then wait for 3 or 4 or 5 minutes. Và sau đó hãy đợi trong vòng 3, 4 hoặc 5 phút. Don't drive it right away. Đừng lái đi ngay. Because the car needs time to warm up. Bởi vì chiếc xe cần thời gian để làm nóng. And he said your car will last twice as long if you warm it up. Và ông ấy nói rằng chiếc xe của các bạn sẽ bền hơn gấp 2 lần nếu các bạn làm nó nóng. And you know, the last used car I had when I lived here. Các bạn biết đấy, chiếc xe cũ gần nhất của tôi mà tôi đã có khi tôi gần sống ở đây. It was almost 30 years old. Nó có tuổi thọ gần 30 năm đấy. And it lasted fine for 30 years. Và nó đã hoạt động rất tốt trong vòng 30 năm. In fact, it's still running. I gave it to my friend. Thực tế là nó vẫn còn hoạt động và tôi đã tặng nó cho bạn của tôi. So that's a big piece of knowledge for everyone. Warm up your car. Vì vậy đó là một phần kiến thức lớn cho mọi người. Hãy làm nóng chiếc xe hơi của các bạn.
Just 4 or 5 minutes. Chỉ cần 5 phút thôi. There's a hot and cold needle in your car. It goes like this. Yeah. Có nhiệt kế trong xe di chuyển như thế này. So wait until the needle goes off of cold. Vì thế hãy đợi cho đến khi thanh kim ra khỏi phần lạnh. And meditation is the same. Và thiền thì cũng giống như thế. So I've been meditating for, I don't know, over 40 years. Vì vậy tôi đã thực hiện hành thiền trong vòng, tôi không biết nữa, hơn And 40 I năm. still cannot start a meditation cold. Và tôi vẫn không thể thực hành thiền định lạnh. Yeah, even after over 40 years of meditating, I need to warm up my meditation mind before I start meditating. Thậm chí sau hơn 40 năm hành thiền, tôi vẫn cần làm ấm tâm trí thiền của tôi trước khi tôi bắt đầu thiền. And that warm up has become a very enjoyable and precious part of my life. Và phần làm ấm đó đã trở thành một phần rất thú vị và quý giá trong cuộc sống của tôi. So I actually, in the morning, I look forward to having coffee and meditation warm up. Vậy nên vào buổi sáng thì tôi thực sự mong chờ được uống cà phê và thiền làm ấm. So we're going to do that warm up together. Vì thế chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện phần làm ấm. And then I'm going to teach you 2 other kinds of meditation sort of warm ups. Và sau đó tôi sẽ dạy các bạn 2 loại thiền khác nhau, loại thiền làm ấm. And in my opinion, Và theo tôi, all of your meditations, tất cả các bài thiền của các bạn, every day you could choose one of these 3 warm ups to put in your meditation. mỗi ngày các bạn có thể chọn một trong 3 bài làm ấm này để đưa vào thời thiền của các bạn. The first warm up, Bài làm ấm đầu tiên, which is called the 7-part warm up, được gọi là 7 phần làm ấm. its focus is one of the teachers in your life. Đó là tập trung vào một trong những người thầy trong cuộc đời các bạn. And the theory behind that warm up Và lý thuyết đằng sau bài làm ấm đó is called sakjang. được gọi là sắc trăng. So sak means just before you do your main meditation, Sắc có nghĩa là ngay trước khi các bạn thực hành bài thiền chính, try to collect some real quick good karma. hãy cố gắng thu thập vài nghiệp tốt thật sự nhanh. And jang means Và trăng nghĩa là just before you start your main meditation, ngay trước khi các bạn bắt đầu bài thiền chính, try to clean some bad seeds out of your mind. hãy cố gắng làm sạch vài hạt giống xấu ra khỏi tâm trí của các bạn. And I don't know, right now it's a spring in Arizona when I'm talking. Và tôi không biết nữa, bây giờ đang là mùa xuân ở Arizona khi tôi đang trò chuyện. This is the actual week that we are planting most of our garden. Và đây là tuần thực sự mà chúng tôi gieo trồng hầu hết khu vườn của chúng tôi. First we do the jang. Đầu tiên chúng tôi sẽ thực hiện trăng. We get rid of all the old dirty leaves and the old problems in the soil. We clean the soil. Chúng tôi sẽ loại bỏ tất cả những chiếc lá bẩn cũ và những vấn đề cũ trong đất. Chúng ta làm sạch đất. When you're preparing for a meditation, Khi các bạn đang chuẩn bị cho thời thiền, it's very, very sweet to clean any bad seeds you made in the last 24 hours. nó rất tốt để làm sạch bất kỳ những hạt giống xấu nào các bạn đã tạo ra trong vòng 24 giờ vừa qua. So don't try to think of all the bad things you did in your life. You will never start your meditation. Vì thế đừng cố nghĩ về tất cả những hạt giống xấu các bạn đã tạo ra trong suốt cuộc đời các bạn. Các bạn sẽ không bao giờ bắt đầu được thời thiền định của It's mình very đâu. powerful and it's enough to just think about the main bad seeds you might have planted in the last 24 hours. Nó rất mạnh mẽ và đủ để chỉ nghĩ về những hạt giống xấu cũ chính mà các bạn có thể đã gieo trong 24 giờ vừa qua. Then you do the sak part. Sak means make some instant good karma. Sau đó các bạn sẽ thực hành phần sắc. Sắc nghĩa là tạo ra một vài nghiệp tốt ngay lập tức. So jang is like cleaning out the soil, making it clean for the new plant. Vì vậy trăng thì giống như việc làm sạch đất cho cây mới. And then sak is kind of like put fertilizer and some water on the Và plant. sau đó sắc thì giống như bón phân và tưới nước cho cây. And the plant is your meditation. Và cái cây là phần thiền của các bạn. Now the easiest way
to clean away your bad seeds, the easiest way to plant some new good seeds. Bây giờ cách dễ nhất để làm sạch các hạt giống xấu của các bạn, cách dễ nhất để gieo một vài hạt giống tốt Is to hơn invite one of the teachers in your life to meditate with you. là mời một trong những người thầy trong cuộc đời của các bạn đến thiền với các bạn. So these 7 steps for preparing for meditation, Vậy nên 7 bước để chuẩn bị cho việc thiền này, they're all based on one of your teachers. chúng ta đều dựa vào một trong những người thầy của các bạn. Later in this series of 25 videos, Phần sau của những chuỗi 25 video này, I'll teach you a special way to prepare for your meditation, tôi sẽ dạy các bạn một cách đặc biệt để chuẩn bị cho bài thiền của các which bạn. is more based on shamatha. Nó dựa nhiều hơn vào thiền định sâu. And shamatha means making your mind very, very peaceful so you can see emptiness. Và thiền định sâu có nghĩa là làm cho tâm trí của các bạn trở nên cực kỳ bình yên. Vì vậy các bạn có thể nhìn thấy tính không. So sometimes we'll do the 7 steps Vậy nên đôi khi chúng ta sẽ thực hiện 7 bước này, focused on one of our teachers. tập trung vào một trong những người thầy của chúng ta. But sometimes the preparation for our meditation this month Nhưng đôi khi sự chuẩn bị cho một bài thiền trong tháng này will be a traditional preparation for shamatha meditation, sẽ là một sự chuẩn bị truyền thống cho thiền định sâu. which is making the mind quiet enough to see emptiness. Nó đang làm cho tâm trí đủ yên lặng để nhìn thấy tính không. And then we'll have a third kind of meditation warm up, Và sau đó chúng ta sẽ có loại thiền làm ấm thứ ba. and that will be based on emptiness itself. Và điều đó sẽ dựa vào tính không cốt lõi. So 3 kinds of warm up. Vậy nên có 3 loại làm ấm. And today we're going to do the 7-step warm up together. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện 7 bước làm ấm cùng nhau. And it's based on our teacher. Và nó dựa vào người thầy của chúng ta. We'll be choosing one of the teachers in our life. Chúng ta sẽ chọn ra một trong những người thầy trong cuộc đời của chúng ta. Of course, the most powerful example would be your heart teacher if you have a heart teacher. Đương nhiên hình mẫu mạnh mẽ nhất sẽ là người thầy trong tim các bạn, nếu mà các bạn có một người thầy trong The tim. short definition of a heart teacher Định nghĩa ngắn của một người thầy trong tim is the teacher who helped you the most in this life. là người thầy mà đã giúp đỡ các bạn hầu hết mọi thứ trong cuộc đời này. So you can use, that would be the most common example of teacher to use for this meditation. Vì vậy các bạn có thể dùng, đó sẽ là hình mẫu điển hình nhất của người thầy để sử dụng trong bài thiền này. But you could use other teachers in your life. Nhưng các bạn có thể chọn những người thầy khác trong cuộc sống của các Your bạn. dad and your mom Bố và mẹ của các were bạn first great teachers. là những người thầy tuyệt vời đầu tiên của các bạn. And then obviously in your school life, everyone met a few special teachers in their life. Và sau đó hiển nhiên là trong trường học của các bạn mọi người đã gặp một vài người thầy đặc biệt trong cuộc đời của họ. Sometimes it's not a school teacher, sometimes it's a sport teacher or an art teacher or a music teacher. Đôi khi đó không phải là người thầy ở trường mà là người thầy dạy thể thao hoặc là thầy dạy nghệ thuật hoặc là thầy dạy âm nhạc. Later on you met someone who taught you how to do your occupation, your job. Sau đó các bạn gặp ai đó mà đã dạy các bạn làm thế nào để làm nghề nghiệp, công việc của các bạn. That's a special teacher in our life. Đó là người thầy đặc biệt trong cuộc đời của chúng ta. If you're married, then your wife or husband is a great teacher in your life. Nếu các bạn đã kết hôn rồi thì vợ hay chồng của các bạn là một người thầy tuyệt vời trong cuộc đời các bạn. If you have children, those are great teachers. Nếu các bạn có con, chúng là những người thầy tuyệt vời. Even in your middle age, your parents who are elderly are nice teachers to have in your life. Ngay cả khi các bạn ở độ tuổi trung niên, bố mẹ của các bạn là người già, là những người thầy tốt mà các bạn có trong cuộc đời If you mình. don't have a heart teacher, Nếu các bạn không có một người thầy trong tim, you could also just imagine one, các bạn cũng có thể tưởng tượng ra một người. and you could bring that teacher to Và- prepare for these 7 steps of meditation. Và các bạn có thể mang người thầy đó để chuẩn bị cho 7 bước thiền này. And of course, you could take your historical teachers. Và đương nhiên là các bạn có thể chọn những người thầy trong lịch sử. Could be Buddha, Có thể đó là Phật, Jesus, Chúa Giêsu, Muhammad, Muhammad, Moses, Môi-giô, Confucius, Khổng Tử, Lao Tzu. Lão Tử. Many choices. Rất nhiều sự lựa chọn. Not just in the last few weeks,
Bây giờ chỉ trong vài My tuần trước, personal favorite has been Nagarjuna, Arya Nagarjuna. vị đáng quý của riêng tôi là ngài Nagarjuna, ngài Arya So I've been Nagarjuna. doing the 7 steps with him. Vậy nên tôi đã thực hành 7 bước với ngài. And then every 3 weeks or so, you can change the teacher, or every day if you want. Và sau đó cứ mỗi 3 tuần hoặc là các bạn có thể thay đổi người thầy hoặc là hàng So ngày the nếu bạn muốn. picture we used to introduce this segment, Vậy nên bức hình chúng tôi sử dụng để giới thiệu phần này it shows a monk walking down a country road. thể hiện một thầy tu đang đi bộ xuống một con đường thôn quê. And I've visited many times the place where Nagarjuna is supposed to have been born and studied. Và tôi đã đến thăm rất nhiều lần nơi được gọi là ngài Nagarjuna đã được sinh ra và nghiên cứu ở đó. In Tibetan, it's called Betayu, Ở trong tiếng Tây Tạng nó được gọi là kind of like the Betayu, land of the coconuts. giống như vùng đất của những quả dừa, được chứ? So I always imagine when I think of Nagarjuna, Vậy nên tôi đã luôn luôn tưởng tượng khi tôi nghĩ về ngài I don't Nagarjuna. like to close my eyes and think of Tôi không thích nhắm mắt lại và nghĩ về một bức tranh vẽ hay là một or bức a tượng. statue. I like to think of Nagarjuna walking down a road to his house. Tôi thích nghĩ về ngài Nagarjuna đang đi bộ trên đường này về nhà ngài just ấy. like a real person. Ngài ấy chỉ giống như một người thực. Somehow I imagine he's very kind of funny person Bằng một cách nào đó tôi tưởng tượng ngài ấy là một người rất vui tính, and extremely cực kỳ thông minh, trung thực moral và cực kỳ có đạo đức. and a great understanding of emptiness, which is why sometimes he's called the Arya. Và có sự hiểu biết về vĩ đại về tính không. Tại sao mà đôi khi ngài ấy được gọi là Arya, người nhìn thấy tính không trực tiếp. So let's start our 7 steps. Vì vậy hãy bắt đầu 7 bước. If you don't know how to prepare your meditation space, Nếu các bạn không biết làm cách nào để chuẩn bị cho không gian thiền của các bạn, or the correct posture, hay là một tư thế đúng, I taught it in the first 2 years of the 10 years. tôi đã dạy nó vào 2 năm đầu tiên của 10 năm. And I suggest you go check it on the knowledge base. Và tôi đề nghị các bạn kiểm tra nó ở trang web The Knowledge Base. And I'll ask Tim to put the link up for you Tôi sẽ nhờ team đưa đường liên kết lên cho các bạn at the end of this video. ở cuối video này. Okay, so let's get ready to meditate. Được rồi, hãy sẵn sàng để thiền. The main thing is to be comfortable. Điều chính ở đây là hãy thoải mái. The most comfortable place in my house is my couch. Nơi thoải mái nhất trong căn nhà của tôi chính là cái ghế And sofa I của tôi. meditate on the couch. Và tôi thiền trên chiếc ghế sofa đó. And it's just very comfortable to me. Và nó rất thoải mái đối với tôi. So sit somewhere where you don't have to move. Vậy nên hãy ngồi xuống nơi nào mà các bạn không cần phải di chuyển. And sit up straight. Và ngồi thẳng lưng. It's always good to put some cushions to raise the back of your piku bottom. Luôn luôn là tốt khi đặt vài chiếc nệm để nâng cao phần phía sau mông của các bạn, phần mông. Your hands are comfortable on your legs. Đôi bàn tay đặt thoải mái trên hai chân. Any way that's comfortable for you. Bất cứ cách nào mà thoải mái cho các bạn. Sometimes I will put a small cushion in my lap. Thỉnh thoảng tôi sẽ đặt một chiếc nệm nhỏ ngay ở trong lòng tôi. And I like to rest my hands there. Và tôi thả lỏng đôi tay mình ở đó. Most important is your back is straight. Điều quan trọng nhất là lưng của các bạn phải thẳng. Small smile on your face. Nụ cười nhẹ nhàng trên gương mặt các bạn. Don't, crunch up your face. Don't wrinkle. Don't frown. Đừng cau mặt lại, đừng nhăn mặt, đừng cau mày. Okay, here we go. Được rồi, chúng ta bắt đầu nào. The mouth should not be too tight. Miệng không nên quá mím chặt. The lips should be relaxed. Thư giãn đôi môi. The forehead should be relaxed. Vầng trán nên thư giãn. The eyelids should be relaxed. Thư giãn mí mắt. The hands should be relaxed. Thả lỏng đôi bàn tay. The back is straight.
Lưng thẳng lên. The shoulder blades are pushed together and your chest comes out a little bit. Hai xương bả vai được đẩy lại gần nhau và lồng ngực của các bạn ưỡn ra ngoài một chút. Which means that your hands might come back more on your thighs than on your knees. Có nghĩa là hai bàn tay của các bạn có thể tiến gần về phía đùi của các bạn hơn là phía đầu gối của các bạn. It's very good for your posture. Sẽ rất tốt cho tư thế của bạn. If your lower abdomen Nếu như bụng dưới các bạn is firm, săn chắc, but not, pulled in with effort. nhưng đừng nỗ lực thóp lại mạnh quá. So how to get that firm abdomen which gives you a strong back? Vậy thì làm thế nào để có được bụng dưới săn chắc giúp lưng của các bạn khỏe hơn? There's a nice trick. Có một cái mẹo dễ thương. When you breathe out Khi các bạn thở ra and you finish your out breath, và các bạn kết thúc hơi thở ra, then consciously try to push out a little more air from your lungs. sau đó cố ý đẩy thêm một chút nữa không khí từ phổi And ra, that will tighten your lower abdomen. và điều đó sẽ thắt chặt bụng dưới của các bạn. And that will make it easier to sit up straight. Và điều đó sẽ giúp cho việc ngồi thẳng dễ dàng hơn. So let's start with 10 breaths Vì vậy, chúng ta hãy bắt đầu với 10 hơi thở before we start the first of the 7 steps. trước khi chúng ta bắt đầu bước đầu tiên trong 7 bước. Very slow exhale. Thở ra thật chậm. At the end of the exhale, press a little more breath out. Khi kết thúc hơi thở ra thêm một chút nữa. Don't worry about the in-breath, it will take care of itself. Đừng lo lắng về hơi thở vào, nó sẽ tự lo phần việc của nó. Make sure your lower abdomen is tightening slightly at the end of the out-breath. Hãy chắc chắn bụng dưới của các bạn hóp nhẹ vào cuối hơi thở ra. Pushing out the last bit of air from your lungs, Đẩy ra chút không khí cuối cùng từ phổi. it will also prevent a buildup of prana or lung or chi. Nó cũng sẽ ngăn ngừa việc tích tụ của khí. And then you won't get feelings of nervousness as you meditate. Và sau đó các bạn sẽ không có cảm giác bồn chồn khi các bạn Smile, thiền. Mỉm cười nhẹ nhàng. Eyelids are soft. Mi mắt mềm ra. Let's do 10 long exhales. Chúng ta hãy thở ra 10 hơi thở dài. Now we'll start the first of the 7 warm-up steps. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với bước đầu tiên của 7 bước làm ấm. Invite one of those teachers to come to sit with you. Hãy mời một trong những người thầy tới ngồi với các bạn. Could be any of those teachers we talked about. Có thể là bất cứ ai trong những người thầy mà chúng ta đã nói trước đó. Very powerful person to suck jung with them. Người rất quyền năng để cùng vị ấy làm sạch nghiệp xấu và tạo ra một vài nghiệp tốt ngay lập tức. Very powerful for planting good seeds, very powerful for cleaning bad seeds. Rất quyền năng để gieo những hạt giống tốt, rất quyền năng để làm sạch những hạt giống xấu.
And you invite them and they come and sit in front of you Và các bạn mời họ và họ đến và ngồi trước mặt các on the bạn same level. và ngang bằng với các bạn. I like to say knee to knee. Tôi thích nói đầu gối kề nhau. To understand they are not a statue or a painting. Và để hiểu rằng họ không phải là một pho tượng hoặc một bức tranh vẽ. It's a real person in front of me. Họ là người thực trước mặt tôi. I can see their chest moving with their breath. Tôi có thể nhìn thấy lồng ngực của họ đang chuyển động theo hơi thở của họ. I can feel the subtle warmth from their body knee to knee. Tôi có thể cảm nhận hơi ấm phảng phất từ cơ thể họ, đầu gối chạm đầu gối. Good people have a certain delicate fragrance to their. Người tốt có một hương thơm tinh tế nhất định trên cơ thể họ. Like a very subtle jasmine smell. Giống như hương thơm hoa nhài rất tinh tế. So get this teacher's image in front of you. It's not a painting, it's a real person. Vì vậy, đưa những hình ảnh người thầy này trước mặt các bạn. Đó không phải là bức tranh mà là người thật. Your eyes are closed, Mắt của các bạn đã nhắm, but their eyes are open. nhưng mắt của họ mở. They are looking at you as you meditate. Họ đang nhìn các bạn khi các bạn And they're thiền. very pleased with you that you are meditating. Và họ rất hài lòng với các bạn vì các bạn đang thiền. And just enjoy being with them. Hãy chỉ tận hưởng khoảnh khắc ở bên người We're going to thầy. meditate together. Chúng ta sẽ thiền cùng nhau. The second of the 7 warm-up steps Bước thứ hai của 7 bước làm ấm is to make an offering to your teacher. là cúng dường tới người thầy. And it just sets the feeling of the meditation as very happy. Và hãy chuẩn bị tâm thế thật hạnh phúc khi thiền. So imagine any beautiful gift. Vì vậy hãy tưởng tượng bất cứ một món quà đẹp nào. Could be, I think, a Nagarjuna liked coconut. Có thể là tôi nghĩ Ngài Nagarjuna thích dừa. There's a traditional offering to imagine the whole sky covered with flowers. Có một truyền thống cúng dường bằng cách tưởng tượng bầu trời ngập tràn hoa. And make this offering. Và thực hiện việc cúng dường này. There's a very special offering Có một sự cúng dường đặc biệt to your teacher, dành cho người thầy của các bạn. and that is to bow down to that teacher Đó là quỳ xuống bên thầy by thinking about some beautiful quality that they have. bằng cách suy nghĩ về một vài phẩm chất tốt đẹp mà họ có. So I'm thinking of Arya Nagarjuna. Vì thế tôi nghĩ ngay đến Ngài Aya Nagarjuna, Humor, funny person, một người hài hước, vui tính, extremely brilliant, cực kỳ thông thái and knows how to write beautiful short things. và biết cách viết những điều đẹp đẽ tuyệt vời ngắn gọn. So I'll just appreciate Nagarjuna. Vì vậy tôi sẽ cảm kích Ngài That's Nagarjuna. a high offering. Đó là cúng dường cao cấp. You appreciate your own teacher. Các bạn cảm kích người thầy của chính các bạn.
The third of the 7 preparation steps Bước thứ ba trong 7 bước chuẩn bị is to clean away the bad seeds you've made in the last 24 hours. là làm sạch những hạt giống xấu mà các bạn đã gieo trong vòng 24 giờ qua. So spend a few minutes to open your heart. Vì vậy hãy dành vài phút để mở rộng trái tim của các bạn. Let your teacher look inside Hãy để người thầy nhìn vào trong and show them the mistakes you have made in the last 24 hours. và bày tỏ cho họ các lỗi lầm mà các bạn mắc phải trong vòng 24 giờ qua. Don't be shy. Đừng e ngại, Be completely honest. hãy hoàn toàn trung thực. And that kind of willingness to show your teacher your mistakes Và sự sẵn lòng bày tỏ với người thầy các lỗi lầm của các bạn. and to promise them you'll try harder today. Và hãy hứa với họ các bạn sẽ nỗ lực hơn trong hôm nay. This kills those old bad seeds. Điều đó sẽ giúp giết chết các hạt giống xấu cũ And that đó. will make your meditation much sweeter. Điều đó sẽ giúp việc thiền định của các bạn ngọt ngào hơn. Personally, I like to spend 10 breaths on each of the 7 steps. Cá nhân tôi thích dành 10 hơi thở cho mỗi bước của 7 bước thiền này. Sometimes 20 if my mind is kind of busy. Thỉnh thoảng 20 hơi thở nếu tâm trí của tôi bận rộn. Okay, now preparation step number 4. Được rồi, bây giờ chuẩn bị bước số 4. We're gonna balance thinking about the bad seeds Chúng ta sẽ cân bằng suy nghĩ về các hạt giống xấu by thinking about some good seeds we did. bằng cách suy nghĩ về một vài hạt giống tốt mà chúng ta It's very đã much làm. human nature Bản chất con người to focus on our mistakes, là tập trung vào các lỗi lầm and we don't give equal time to the good things we did. và chúng ta không dành thời gian tương đương để nghĩ về các việc tốt mà chúng ta đã So now làm. 10 relaxed breaths, Vì vậy, bây giờ 10 hơi thở thật thoải mái. thinking about the sweetest things you did mostly for other people in the last 24 hours. Nghĩ về những việc ngọt ngào nhất mà các bạn đã làm hầu hết là cho người khác trong You vòng can, 24 giờ qua. You can include your meditation time. Các bạn có thể tính That's luôn cả something you're thời gian happy about. thiền như là việc làm mà các bạn cảm thấy hạnh phúc. Okay, here we go. 10 breaths. Được rồi, chúng ta bắt đầu 10 What hơi are some thở. of the sweet things you did in the last 24 hours Những gì là một vài điều ngọt ngào các bạn đã làm trong vòng 24 giờ for qua other people? cho người khác?
Okay, now we're ready for the fifth of the 7 preparation steps. Và bây giờ chúng ta sẵn sàng cho bước 5 trong 7 bước chuẩn bị. And in our mind, we ask our teacher to continue teaching us. Và trong tâm trí của chúng ta hãy xin người thầy tiếp tục dạy chúng ta. Remember that the teacher's teaching can come to us in many ways. Hãy nhớ rằng bài giảng của thầy có thể đến với chúng ta dưới nhiều hình thức. Oh, sure, sometimes we get a video talking about the steps to the path. Chắc chắn như thế, thỉnh thoảng chúng ta có một video nói về những bước trên con đường giải thoát. Maybe we read a scripture. Có lẽ chúng ta đọc một đoạn kinh. Maybe we go to listen to a teacher in person. Có lẽ chúng ta đi nghe thầy thuyết pháp trực tiếp. But negative things also teach us a lot. Nhưng các điều tiêu cực cũng dạy chúng ta rất nhiều. The challenges and disappointments in our life, they often teach us more than the successes. Những thử thách và những thất vọng trong cuộc đời chúng thường dạy cho chúng ta nhiều bài học hơn là những thành công. So here in this fifth step, Vì vậy ở đây trong bước thứ 5 này, it can be a kind of surrender. nó có thể là một sự đầu hàng. Oh, teacher, Ôi thầy ơi, please teach me. xin vui lòng dạy cho Let- con. Good teachings come to me, Hãy để những bài học tốt đến với con. and let difficult teachings come to me, Và hãy để những bài học khó đến với con. and I will have courage. Và con sẽ có lòng I can will be đảm. strong. Con sẽ mạnh mẽ. And I will also learn from the difficult parts of my life. Và con sẽ học từ những nghịch cảnh trong cuộc đời. So I trust you. Vì vậy con tin tưởng Send me- nơi thầy. Sweet Dharma teachings. Hãy gửi đến cho con những bài giáo pháp ngọt ngào. But please also send me difficult teachings, problems in my life. Nhưng cũng vui lòng gửi cho con những bài dạy khó, những vấn đề trong cuộc sống của con. Like very challenging viruses. Chẳng hạn như những con virus đầy thách thức. And I will do my best to become a better person from these challenges. Và con sẽ làm hết sức mình để trở thành người tốt hơn từ những thử thách này. Then when difficult situations come to you, please remember you asked your teacher to send them. Rồi khi những tình huống khó khăn xảy ra với các bạn, vui lòng nhớ các bạn đã xin thầy của mình gửi chúng đến. And don't get discouraged and don't get off balance. Và đừng trở nên thất vọng, mất cân bằng. Use them to become stronger. Hãy dùng chúng để trở nên mạnh mẽ hơn. When difficult times come to you, use it as a reason to serve more people. Khi những thời gian khó khăn đến với các bạn, hãy dùng nó như một lý do để phục vụ nhiều người hơn. This virus is an excellent time for Buddhists. Con virus này là một thời gian tuyệt vời đối với This các is a Phật tử. great opportunity to show other people what is a Buddhist. Đây là một cơ hội tuyệt vời để cho người khác biết một người Phật tử là thế The nào. more dangerous life is, Cuộc sống càng nguy hiểm, the more financial trouble we have, càng nhiều vấn đề tài chính the more chúng ta gặp doubts and phải, fears that people have. và càng nhiều mối hoài nghi A real và nỗi Buddhist lo person sợ con người gặp phải. Steps up. This is their time to show how much they can help people. Một Phật tử thật thụ bước ra đây là lúc để thể hiện họ có thể giúp đỡ mọi người nhiều thế nào. If a Buddhist person has a face mask but another person does not have a face mask, Nếu một người Phật tử có khẩu trang và người kia không the có khẩu Buddhist person trang, happily gives the face mask to the other person. người Phật tử vui vẻ tặng khẩu trang cho người kia. And we're happy we had the chance to do it. Và chúng ta hạnh phúc khi có cơ hội làm điều đó.
The sixth preparation step Bước chuẩn bị thứ 6 is to ask this teacher to stay in our life. là hãy xin người thầy này ở lại trong cuộc đời chúng ta. Ask them not to leave our life. Hãy xin họ đừng rời khỏi cuộc đời chúng ta. The karma, the good seeds to have a teacher. Nghiệp những hạt giống tốt để có được người thầy. They are perhaps the most rare seeds in the world. Chúng có lẽ là những hạt giống hiếm nhất trên thế giới. And may I always plant those seeds to have you in my life. Và con nguyện luôn luôn gieo trồng những hạt giống này để có được thầy trong cuộc đời con. Please stay in my life. Vui lòng hãy ở lại trong cuộc đời con. The seventh step in a meditation, Bước thứ 7 trong thiền định, the last one, bước cuối cùng, it comes after the actual meditation. nó đến sau phần thiền chính. So you do these six steps that we just did. Vì vậy các bạn hãy thực hiện 6 bước này mà chúng ta vừa làm xong. Then you do your actual meditation, which might be one of the steps of the path. Và sau đó các bạn hãy đi vào phần thiền chính. Có lẽ đó là một trong những bước đi trên con đường giải thoát. Like a death meditation. Giống như thiền cái chết. Or an emptiness meditation. Hoặc thiền tính không. Or a Tonglen giving and taking meditation. Thiền tông lên, thiền hoán đổi. Thiền cho và Or nhận. exchanging myself and others. Hoặc thiền hoán đổi chính tôi với những người khác. And then after you finish the meditation, và sau khi các bạn hoàn thành bài thiền, you think about all the good seeds you planted by doing the meditation. Các bạn hãy nghĩ về tất cả những hạt giống tốt các bạn đã gieo trong khi thiền. And then you very consciously put them in the bank. Và rồi các bạn rất ý thức đặt chúng vào trong ngân hàng. When you dedicate any good seed to another person's happiness, Khi các bạn hồi hướng bất kỳ hạt giống tốt nào cho niềm hạnh phúc của người khác, then that seed is protected and it will always stay with you. thì hạt giống đó được bảo vệ và nó sẽ luôn ở lại với các bạn. So paradoxically, Vì vậy, nghịch lý là you keep the seed by giving it away. các bạn giữ được hạt giống bằng cách cho đi. So the seventh step of meditation, Vì vậy, bước thứ 7 của thiền, after your main meditation is completed, sau phần thiền chính của các bạn được hoàn thành, then imagine that you are sharing the good seeds you planted by meditating. tiếp đó hãy tưởng tượng các bạn đang chia sẻ hạt giống tốt các bạn đã gieo trồng bằng cách thiền. And you are sending them out to all the people in this world. Và các bạn đang gửi chúng đến tất cả mọi người trên thế giới này. Start with people who are in the same room. Hãy bắt đầu với những người đang có mặt trong căn phòng này. Then share those good seeds with other people in your neighborhood. Sau đó chia sẻ những hạt giống tốt đó với những người hàng xóm của các bạn. Then send the seeds to all the people in your city. Sau đó gửi những hạt giống đến tất cả người dân trong thành phố. Then share them with everyone in your country. Và chia sẻ chúng với tất cả đồng bào trong cả nước. Then share them with everyone in this planet. Rồi chia sẻ chúng với mọi người trong hành tinh này. And then send them out to outer space to share with all the people living in other worlds. Và tiếp đó gửi chúng ra ngoài không gian, chia sẻ chúng với tất cả mọi người sống trong các thế giới khác. There's a tradition to do this sharing Có một truyền thống để thực hiện việc chia sẻ of the good seeds of our meditation những hạt giống tốt của việc thiền của chúng ta by imagining those seeds as a golden light. bằng cách tưởng tượng các hạt giống này như là một ánh sáng vàng. And at the end of our meditation, Và vào cuối phần thiền, we will take at least 3
very, very slow, deep exhales. Chúng ta sẽ dành ít nhất 3 hơi thở ra rất rất sâu và từ từ. And we will send those good seeds out, Và chúng ta sẽ gửi đi những hạt giống tốt đẹp share ấy, them with other people chia sẻ chúng với những người khác as a beautiful golden light. như là một ánh sáng màu vàng tươi đẹp. Okay, let's do it together. Được rồi, chúng ta hãy làm điều này cùng nhau. One last suggestion about your meditation. Một đề nghị sau cùng về việc thiền của các bạn. And then we're finished with this segment of this month's practice. Và sau đó chúng ta kết thúc phần này và bài thực hành của tháng này. So I've been meditating for over 40 years. Vì vậy, tôi đã đang thiền định trong hơn 40 năm qua. But there have been periods in my life Nhưng đã có những giai đoạn trong cuộc đời tôi when I became busy. khi tôi trở nên bận rộn. Maybe I was too busy teaching meditation, Có lẽ tôi đã quá bận rộn dạy thiền and I didn't have time to do my own meditation. và tôi đã không có thời gian để thực hiện And thiền định I của just chính want to tell tôi. you that this will happen to every meditator. Và tôi chỉ muốn nói với các bạn rằng điều này sẽ xảy ra đối với mỗi thiền sinh. And then don't get very disturbed. Và sau đó đừng quá lo âu. When you're ready, Khi các bạn đã sẵn start sàng, your meditations again. hãy bắt đầu việc thiền định của các bạn trở lại. And what I've learned after many years of meditating, Và điều mà tôi đã học được sau nhiều năm thiền start with the very short meditations, là hãy bắt đầu với những bài thiền ngắn, 15 minutes, 15 phút, 20 minutes. 20 phút. Start back or begin meditation with short ones. Bắt đầu lại hoặc bắt đầu việc thiền định với những bài thiền ngắn. Then once a week, Sau đó mỗi lần một tuần, increase those meditations by just 1 minute. tăng những buổi thiền này lên chỉ 1 phút. So this week, 15 minutes Vì vậy, tuần này 15 phút, every day. mỗi ngày. Same time is helpful. Cùng thời điểm thì rất hữu ích. Then on Sunday, Sau đó vào Chủ nhật, increase to 16 minutes. tăng lên mức 16 phút. And the next Sunday increase to 17 minutes. Và vào ngày Chủ nhật kế tiếp, tăng lên mức 17 phút. And in this way, within half a year, Và bằng cách này, trong vòng nửa năm, you will have a very good 40-50 minutes of meditation. các bạn sẽ có buổi thiền 40-50 phút rất tốt. And within a year, you'll have a very good 1 hour of meditation. Và trong vòng 1 năm, các bạn sẽ có một buổi thiền 1 giờ rất tốt. And that's our goal, Và đó là mục tiêu của chúng to have ta, 1 hour of meditation để có 1 giờ per day. thiền định trong một ngày, To build up to 1 hour, để xây dựng đến một mốc 1 giờ, which is perfect for seeing emptiness. là điều hoàn hảo cho việc thấy được tính không. Slowly open your eyes. Chậm chậm mở mắt ra. Take a good stretch. Hãy duỗi người thoải mái. Thank you, Allison, for Cảm translating. ơn Alison đã phiên dịch. And see you guys in segment 3. Và hẹn gặp lại các bạn trong phần 3 nhé.